Chương trình do Dược phòng Boehringer Ingelheim tự hào là nhà ủng hộ chương trình giáo dục bệnh ung thư phổi cho cộng đồng Việt Nam. Xin kính chào quý vị, chúng tôi là bác sĩ Phan Gia Quan, rất hân hoan chào đón quý vị đến chương trình Sức khỏe và đời sống. Thưa quý vị, thì hôm nay một cái đề tài mà chúng ta sẽ bàn đến là cái vấn đề đau thấp khớp. Thành ra chúng tôi có sự hiện diện của bác sĩ Lina Ching, là một chuyên gia về khoa thấp khớp. Cô tốt nghiệp y khoa tại Chicago Medical School và sau đó thì là đi chuyên khoa nội thương tại Cleveland Clinic ở Ohio, và sau đó đi thêm về cái ngành thấp khớp là rheumatology tại Scripps Clinic ở California, San Diego. Dr. Ching, welcome to our show. Thank you, Dr. Fan, for having me. Yeah, thank you very much for being here. So thưa quý vị, thì là một cái bệnh mà nhiều khi không có thường thấy, nhưng mà đối với những người bệnh nhân mà khi mà bị cái căn bệnh này, nó gọi là rheumatoid arthritis, là một cái căn bệnh mà nó có thể ảnh hưởng đến các khớp xương, đến tay, hoặc là bị những cái bộ phận khác trong cơ thể của họ, có thể ảnh hưởng tới người bệnh rất là nhiều. Cho nên chúng tôi nhờ bác sĩ Lina Ching bàn thêm với chúng ta về cái vấn đề này. Thì cái câu hỏi đầu tiên tôi muốn đặt ra với bác sĩ Ching là không biết cái bệnh rheumatoid arthritis này là một cái căn bệnh như thế nào. So, what is rheumatoid arthritis? Okay. So rheumatoid arthritis is truly a chronic inflammatory autoimmune diseases. It is not just a plain joint pain, but it's actually a systemic problem. Vâng, thưa quý vị, thì là bác sĩ Trinh cho biết rằng là cái bệnh này đó, tuy là nó nơi khớp của chúng ta, nhưng mà nó không phải chỉ là một cái căn bệnh thấp khớp đơn giản mà thôi. Nó là một cái căn bệnh bị viêm, mà viêm toàn cơ thể của chúng ta, ảnh hưởng đến nhiều cái hệ thống khác nhau trong cơ thể của chúng ta, chứ không chỉ nơi khớp xương mà thôi. Thành ra cái câu hỏi kế tiếp tôi muốn đặt ra là như vậy, thì không biết cái lý do tại làm sao mà chúng ta lại bị cái bệnh rheumatoid arthritis. So, if it is an inflammatory disease, so how does it occur? I mean, what's the cause for all of this inflammation? Okay, so the causes for rheumatoid arthritis truly is quite interesting, because we actually do not know completely what causes it. But from what we can understand to this date, what it is it is multifactorial. There are issues with genetics, and there are issues with environmental that cause them. Genetic disposition actually have contribute to about 60% of the people who have rheumatoid arthritis. As for environmental, interestingly enough, smoking, everybody talks about that as a bad thing. It is also bad for rheumatoid arthritis. Really? Okay. Yes, and there are also instances of people having some level of infectious disease, including like mono and parvo, that can contribute to the development of rheumatoid arthritis. Vâng, thưa quý vị, thì khi mà bàn đến cái nguyên do tại làm sao mà chúng ta bị cái căn bệnh như vậy, thì bác sĩ Trinh cho biết rằng là thật sự ra người ta cũng không biết rõ hết chắc chắn là cái lý do tại làm sao mà người ta bị cái căn bệnh này, mà người ta biết rằng là có hai cái yếu tố, một yếu tố là yếu tố về di truyền, và một cái yếu tố là cái môi trường của chúng ta. Thì về di truyền thì cô cũng cho biết rằng là khoảng 60% các cái căn bệnh này là vì cái lý do di truyền, 40% kia là vì cái lý do cái môi trường của chúng ta. Thí dụ như cô cũng cho biết rằng là cái vấn đề hút thuốc lá cũng là một cái yếu tố có thể gây nên cái căn bệnh rheumatoid arthritis. Ngoài ra thì người ta biết rằng là có nhiều cái sự nhiễm trùng của các loại siêu vi trùng khác nhau. Đôi khi mà chúng ta bị nhiễm như vậy thì rốt cuộc lại nó cũng ảnh hưởng đến những cái bộ phận khác trong cơ thể của chúng ta. Thì như vậy thì chúng tôi muốn biết rằng là không biết cái căn bệnh này nó có thông thường hay là không. So is this a common disease? It's actually a very rare disease, even though we kept talking about it. For the whole US, there is actually maybe about 1% of the population who has it. It's maybe about 1.3 million people. For Asian, it's actually a lot, even less than that. For particular, when we mention the genetic diseases, there is a particular genetic factor called PADD4. A lot of times, if Asian people who carries that gene has a much higher disposition on developing rheumatoid arthritis. Vâng, thưa quý vị, thì khi mà bàn về cái mức thông thường của căn bệnh này thì bác sĩ Trinh cho biết rằng là đây là một cái căn bệnh không có thông thường lắm. Khoảng 1% dân số tại Mỹ bị, thì có khoảng 1 triệu mấy người bị. Nhưng mà đối với người Á Châu thì cũng càng hiếm hơn nữa. Nhưng mà người ta có biết rằng là đối với người Á Châu đó thì có một cái nguyên tố di truyền. Thì là nếu như mà chúng ta có cái yếu tố di truyền đó thì chúng ta dễ bị cái căn bệnh này hơn. Thì như vậy thì chúng tôi muốn hỏi thử là những cái triệu chứng của căn bệnh này là như thế nào. So what are some of the symptoms of this condition? Okay, if you read the textbook and come see me, it's red hot swollen joints. Yeah. So basically it affects the small joints of the hands and feet, and it's usually bilateral, so usually in these kind of regions. And it is a very slow growing diseases, so a lot of times it takes weeks, months to years even to make the diagnosis, as a matter of fact.
And for just now, I forgot to mention that rheumatoid arthritis truly is a female, has a little bit more advantage in that, in the sense that it happens more to female patients, unfortunately. Okay, so the female predominance. Yes, and the ratio is actually 3 to 1. 3 to 1. Yes. Vâng, thưa quý vị thì là đây là một cái căn bệnh mà bác sĩ Trinh cho biết rằng là thường phụ nữ hay bị nhiều hơn phái nam. Cái tỷ số tới 3/1. 3 người phụ nữ bị thì trong khi đó thì 1 người phái nam bị mà thôi. Thì cô cũng cho biết rằng là cái triệu chứng đó thì là thường người ta nói đến là những cái khớp xương của chúng ta nó bị sưng và nó bị đỏ, và thường là bị cả hai bên. Chứ không phải bị một bên mà thôi. Và những cái khớp xương như là tay, những ngón tay của chúng ta và nơi bàn chân của chúng ta thường có bị cả hai bên. Thì đó là cái điểm mà chúng ta nên nhớ, thường là bị cả hai bên chứ không phải chỉ bị một bên mà thôi. Thành ra như vậy thì làm sao mà chúng ta chẩn được cái bệnh này, làm sao chúng ta biết cái căn bệnh này là căn bệnh rheumatoid arthritis? So how do we diagnose this condition? So first of all is doing a very, very detailed history and physical examination, because the physical examination can actually tell us a lot of things. On top of that, we definitely do some blood work which are very specific for rheumatoid arthritis. There are specific markers like rheumatoid factors, CCP antibodies, and also inflammatory markers. Next to that, there's also X-rays, CT, MRI, and ultrasounds. Don't laugh at the X-rays, as you can see on the picture right now. It actually is one of the best form of diagnostic tools for us, and it is the cheapest. And so on the X-ray, you see distortion and yes, on the deformation of the joint? Yes. So on the X-ray, you can see very clearly that there is joint destruction, and cardinal symptoms or signs for rheumatoid arthritis actually is a joint erosion. So you can see that it's actually it looks like somebody taking a bite out of your bone, and that is very specific for rheumatoid arthritis. Vâng, thưa quý vị thì đối với cái biện pháp chẩn bệnh đó thì là bác sĩ Trinh cho biết rằng là có nhiều cái cách khác nhau. Ví dụ như nhưng mà đầu tiên hết thì là khi mà đến khám thì cái người bác sĩ sẽ vấn chẩn và khám bệnh cho kỹ, và do đó có những cái thử máu khác nhau. Đôi khi họ có những cái chất trong cái vấn đề xét nghiệm để mà chúng ta thử để xem thử chúng ta có cái bệnh đó hay không. Ngoài ra đó cũng còn phải lệ thuộc vào cái cách chụp quang tuyến, chụp bằng CAT scan hoặc là siêu âm, hoặc là đi chụp quang tuyến. Thì là chụp cái quang tuyến đơn sơ thôi cũng đủ để mà thấy rõ rồi là quý vị thấy đây là một căn bệnh mà nó tàn phá đến cái khớp xương của chúng ta, làm những cái ngón tay của chúng ta bị lệch lạc đi. Và nhiều khi cô cũng cho biết rằng là nhiều khi trên cái X-ray chúng ta có thể thấy được là cái xương nó bị lõm vào, giống như bị ai cắn lên một miếng. Thì đó là một trong những cái sign thông thường thấy của cái căn bệnh này. Thành ra như vậy thì là chúng tôi muốn được biết rằng là không biết cái căn bệnh này so với những căn bệnh thấp khớp thường xuyên mà chúng ta thấy thì nó khác nhau như thế nào. So what are some differences between this condition and some other arthritis, like osteoarthritis or something like that? Yeah, so the most common, as you mentioned, was the osteoarthritis. We would like to say that osteoarthritis is essentially a degenerative arthritis. So we like to term them as being non-inflammatory, but that truly is not quite true. Osteoarthritis versus rheumatoid arthritis. Rheumatoid arthritis, as I said, is an autoimmune disease. So it's not your autoimmune system not working, it's working too much. Osteoarthritis just doesn't have that same kind of ramifications. So they do affect a little bit different joints, and they do present with a little bit of different complaints and so on and so forth. It is quite important to make the distinction nowadays. Are they bilateral? Can be. It can be, but Yeah, most it of the can time be. not. Most of the time not, yeah, because if we want to say like osteoarthritis is a wear and tear type disease, so if the joint that you use more supposedly, or if you have injuries on that certain joint, you are more prone to develop arthritis in that instance. But for rheumatoid arthritis, since it's systemic, that's not the case. Vâng, thưa quý vị thì là bác sĩ Trinh cho biết rằng là nhiều khi cái bệnh rheumatoid arthritis tuy là nó không có thông thường, nhưng mà so với những căn bệnh thông thường khác là một cái bệnh gọi là osteoarthritis. Thì cái khác nhau là cái bệnh này đó nó cũng ảnh hưởng đến cái khớp xương của chúng ta, nhưng mà cái bệnh osteoarthritis thì là nó coi như là wear and tear, tức như chúng ta sử dụng nhiều thì cái khớp xương của chúng ta nó bị hao mòn đi, bị hủy hoại đi. Thì những khớp xương mà chúng ta sử dụng nhiều đó thì mới bị. Thành ra nhiều khi nó không có là cả hai bên, nhưng mà có thể hiện ra cả hai bên, hai bàn tay chẳng hạn, nhưng mà đôi khi là chỉ một bên mà thôi. Và nhất là khi mà nếu chúng ta bị thương hay là bị
chấn thương đến cái khớp xương nào đó thì sau này chúng ta dễ bị cái căn bệnh osteoarthritis hơn. Còn cái bệnh rheumatoid arthritis là cái hệ thống kháng sinh của chúng ta nó không có được bình thường, nó tàn phá cái khớp xương, trong khi đó cái osteoarthritis thì không có bị cái vấn đề đó. Thành ra chỉ là cái osteoarthritis là vì chúng ta dùng thường xuyên, sử dụng nhiều cho nên nó ảnh hưởng đến cái khớp xương và hao mòn đến khớp xương của chúng ta mà thôi. Thì như vậy thưa quý vị, thì trong phần 2 của chương trình chúng tôi thử tìm hiểu thêm về cái vấn đề là tại vì đây là một căn bệnh liên quan đến cái hệ thống kháng sinh của chúng ta. Như vậy nó không chỉ ảnh hưởng đến cái khớp xương mà ảnh hưởng đến những bộ phận khác trong cơ thể của chúng ta. Thì đó là cái đặc điểm của một cái căn bệnh rheumatoid arthritis. Thì là trong phần 2 của chương trình chúng tôi sẽ nhờ bác sĩ Lina Trinh bàn thêm với quý vị về những cái biến chứng của căn bệnh và những cái triệu chứng khác ngoài khớp xương nhưng mà vẫn dính líu đến căn bệnh rheumatoid arthritis. Mong quý vị tiếp tục theo dõi chương trình của chúng tôi.